Điều thần tốc sau khi lên truyền hình, cặp đôi có hôn nhân lạ lẫm vì một điều là cặp đôi đầu tiên của chương trình ghép đôi thần tốc đi đến kết hôn. Hồng Mơ và Ngọc Thiện có cuộc hôn nhân bình yên, hạnh phúc. Cuộc gặp gỡ định mệnh, chàng Ngọc Thiện, 28 tuổi, quê Bến Tre và Hồ Thị Hồng Mơ, 27 tuổi, quê Bà Rịa, Vũng Tàu là cặp đôi đầu tiên của chương trình ghép đôi thần tốc có cái kết đẹp. Cặp đôi kết hôn vào tháng 5 năm 2022, chỉ nửa năm sau màn mai mối lên sóng. Chia sẻ chuyện tình yêu và hôn nhân, cặp vợ chồng son díu dít nói cười. Nhắc về ưu điểm của đối phương, họ tranh nhau kể, nhưng khi nói đến nhược điểm của nhau và mong muốn thay đổi, họ đồng quan điểm chỉ mong mãi như hiện tại. Cuộc gặp gỡ của Ngọc Thiện và Hồng Mơ trên sóng ghép đôi thần tốc là định mệnh. Trước đó, Mơ vốn được sắp xếp ngồi ghế đỏ, Thiện ngồi ghế xanh. Nhưng khi thấy cặp đôi có nhiều điểm tương đồng về gương mặt, chương trình quyết định thay đổi trong phút chót để họ ngồi cùng màu ghế. Nhờ đó, cặp đôi có thêm cơ hội trò chuyện, tìm hiểu nhau. Mơ thừa nhận cô không kỳ vọng quá nhiều về kết quả, nhưng khi vén rèm thấy Ngọc Thiện quá đẹp trai, phong độ, cô đồng ý hẹn hò không chút do dự. Ngọc Thiện cũng thấy cô gái được mai mối dễ thương, hoạt bát nên muốn có thêm cơ hội tìm hiểu. Rời khỏi chương trình, họ bén duyên một cách thần tốc. Cả hai cùng sống tại thành phố Hồ Chí Minh nên ngay sau đó đã thu xếp gặp nhau. Cuộc gặp đầu tiên ngoài đời, họ đã thấy đối phương phù hợp một cách khó tin. Cả hai có cùng quan điểm sống, quan điểm về tình yêu, hôn nhân. Dù mới quen biết nhưng họ thấy thân thuộc như thể đã quen từ lâu. Một tuần sau đó, Thiện dẫn Mơ về Bến Tre ra mắt gia đình. Cô gọi cha mẹ của bạn trai là ba, má ngay lần đầu gặp gỡ khiến hai vị phụ huynh ngỡ ngàng. Dịp đó, mình ở nhà anh Thiện vài ngày, vô tình nghe được cuộc nói chuyện của ba chồng với hàng xóm. Người kia thắc mắc sao chưa cưới mình đã gọi ba mà xưng con. Ba chồng mình đắc con dâu tôi gọi tôi là ba chứ có gọi ông là ba đâu mà phải thắc mắc. Khoảnh khắc đó, mình biết đã chọn đúng chồng và gia đình chồng, Mơ kể. Một tuần sau nữa, Mơ dẫn Thiện về ra mắt gia đình, hay nói đúng hơn là cả dòng họ, vì trùng dịp nhà có đám cưới. Cuộc gặp gỡ cũng rất thuận lợi, Thiện được nhà vợ tương lai niềm nở chào đón. Nhưng một lẽ tự nhiên, họ xác định đối phương đã là một nửa không thể tách rời. Ngọc Thiện cầu hôn Hồng Mơ vào giữa đêm và cô đã đồng ý. Hôn nhân lạ lẫm vì không cãi vã. Khi được yêu cầu dùng một từ để miêu tả về cuộc hôn nhân, cặp vợ chồng son đồng thanh đáp: tuyệt vời. Hơn 2 năm về chung một nhà, tổ ấm của họ luôn ngập tràn niềm vui và tiếng cười. Cặp đôi hòa hợp đến độ hiểu mong muốn của đối phương ngay cả khi họ không biểu lộ. Người ta nói, cặp vợ chồng nào cũng có lúc xô bát, xô đũa, nhưng điều này dường như không xảy ra với tụi mình. Khúc mắc thì vẫn có, nhưng ngay khi chưa kịp phát triển thành mâu thuẫn, cãi vã, chúng mình đã dập tắt nó rồi, Ngọc Thiện nói. Điểm mấu chốt khiến cả hai hòa hợp như vậy là yêu thương, thấu hiểu, chia sẻ và hiểu rõ điểm mạnh của nhau. Họ để cho đối phương thoải mái phát triển vai trò, thế mạnh của mình. Mơ giỏi kinh doanh, giỏi giao tiếp nên là người điều hành công việc chung của hai vợ chồng. Đổi lại, Ngọc Thiện sẵn sàng lui về hậu phương, hỗ trợ vợ những việc nhỏ lẻ và chịu trách nhiệm chăm sóc gia đình. Anh ấy làm mọi việc trong nhà để mình được nghỉ ngơi. Sau khi có con, anh ấy đảm nhiệm luôn việc chăm sóc con cái, mình gần như chỉ việc để. Bận chăm con, không có thời gian làm việc nhà, anh ấy thuê giúp việc để mình không phải bận tâm, Mơ kể. Với Ngọc Thiện, ưu điểm của Hồng Mơ là biết chia sẻ. Cô ấy là người mà mình có thể chia sẻ mọi thứ trong đời, cả niềm vui lẫn nỗi buồn. Đó là điều rất quan trọng. Nhiều cặp vợ chồng chỉ có thể trao đổi những chuyện thông thường, còn đi sâu vào cuộc sống của nhau thì không thể. Mình may mắn tìm được người vợ lắng nghe mình mọi lúc, Thiện tâm sự. Hơn 2 năm bước vào hôn nhân, họ vẫn giống như thuở mới yêu, vẫn chăm sóc và nuông chiều mọi cảm xúc của nhau. Cách họ cười nói, vui vẻ kể về cuộc sống của mình là minh chứng rõ nhất cho điều đó.